Hãy nhắm mắt lại và tưởng tượng bạn đang đứng giữa sa mạc Ai Cập mênh mông, trời nắng gắt, gió nóng rát thổi cát bay mù mịt, và từ xa hiện ra một khối công trình khổng lồ sừng sững thách thức thời gian, Đại Kim Tự Tháp Giza. Công trình này đã tồn tại hơn 4.500 năm, cao gần 150 mét, được xây bằng hơn 2,3 triệu khối đá, mỗi khối nặng từ 2 đến 70 tấn. Vậy mà tất cả được sắp xếp khít nhau đến mức cho dù bạn có lấy một tờ giấy mỏng đặt vào giữa cũng khó lọt qua. Điều khiến cả thế giới kinh ngạc không chỉ là kích thước khổng lồ, mà còn là độ chính xác của nó. 4 cạnh của kim tự tháp gần như trùng khớp hoàn hảo, với 4 hướng chính đông, tây, nam, bắc, sai số chỉ tính bằng phần ngàn độ. Người Ai Cập cổ đại sống trong thời kỳ mà công cụ còn rất thô sơ, làm sao có thể đạt được độ chính xác đáng kinh ngạc đến vậy? Các học giả từ hàng trăm năm nay đã tìm đủ mọi cách để lý giải đường dốc, dòng dọc, cần cầu gỗ, sức người khổng lồ, nhưng tất cả đều gặp phải những câu hỏi hóc búa. Nếu xây bằng đường dốc thì con dốc đó phải dài tới hàng cây số, và khối lượng đá dùng để dựng dốc còn lớn hơn cả kim tự tháp. Nếu xây bằng sức người thì phải cần hàng trăm ngàn công nhân làm việc liên tục hàng chục năm, nhưng đâu là dấu tích của một siêu công trường như thế? Điều bí ẩn nằm ở chỗ, cho đến nay, khoa học hiện đại vẫn chưa đưa ra được một lời giải chắc chắn. Và đó chính là lý do kim tự tháp không chỉ là một công trình kiến trúc, mà là một bí ẩn thách thức trí tuệ của cả nhân loại. Trong phần tới, chúng ta sẽ đi sâu vào tất cả các giả thuyết, từ hợp lý đến điên rồ, từ khảo cổ học chính thống cho đến những giả thuyết siêu nhiên. Và tôi hứa với bạn, top 1 trong những giả thuyết này sẽ khiến bạn thật sự rùng mình. Top 5, những con số khổng lồ và giả thuyết đường dốc. Đại kim tự tháp không chỉ là một công trình, nó là một bài toán khổng lồ bằng đá. Người ta ước tính, để dựng nên kiệt tác này, người Ai Cập cổ phải dùng đến khoảng 2,3 triệu khối đá, với tổng trọng lượng lên tới 6,5 triệu tấn. Hãy thử tưởng tượng, một khối đá nặng 2,5 tấn, tương đương trọng lượng của một chiếc SUV hiện đại. Còn có những khối đá trong phòng chính nặng tới 70 tấn, tức bằng trọng lượng của cả một đoàn xe tải. Và tất cả những khối đá ấy được xếp chồng lên nhau một cách hoàn hảo, cao gần 150 mét, đứng vững suốt hơn 45 thế kỷ. Câu hỏi là, họ đã vận chuyển và nâng những khối đá này bằng cách nào? Giả thuyết phổ biến nhất được đưa ra là giả thuyết đường dốc. Theo đó, người Ai Cập đã dựng những con dốc đất khổng lồ, và hàng chục ngàn công nhân sẽ kéo các khối đá lên dốc để đặt vào vị trí. Nghe thì có lý, nhưng khi đi sâu vào tính toán, giả thuyết này lại vướng hàng loạt vấn đề. Nếu dùng dốc thẳng từ mặt đất lên đỉnh kim tự tháp, con dốc đó phải dài ít nhất 1,6 km với độ dốc thấp để đủ lực kéo. Và để dựng con dốc như vậy, cần tới khối lượng đất đá gấp 4-5 lần toàn bộ kim tự tháp. Nghĩa là, để xây kim tự tháp, họ phải xây thêm 1 tỷ siêu kim tự tháp bằng đất trước đã. Liệu điều này có hợp lý không? Một số nhà khảo cổ khác đưa ra giả thuyết dốc xoắn ốc, tức là con dốc được xây vòng quanh kim tự tháp, xoắn ốc lên dần đến đỉnh. Giả thuyết này tiết kiệm vật liệu hơn, nhưng lại vướng vấn đề quan sát. Làm sao để căn chỉnh chính xác vị trí từng khối đá khi dốc che khuất toàn bộ mặt ngoài? Thậm chí có học giả còn nghĩ tới việc dốc bên trong, một hệ thống đường dốc được xây ngay trong lòng kim tự tháp, ẩn dưới lớp đá. Giả thuyết này khá hấp dẫn vì giải thích được tại sao bề mặt kim tự tháp trông hoàn hảo. Nhưng đến nay, chưa ai tìm thấy dấu tích rõ ràng của những đường dốc ngầm này. Điều lạ lùng là, cho dù đã đào bới hàng thế kỷ, các nhà khảo cổ vẫn chưa tìm thấy bất cứ bằng chứng vật lý nào của những con dốc khổng lồ. Không đất, không vết tích, không nền móng. Tất cả chỉ là lý thuyết. Vậy, nếu không phải đường dốc, thì còn cách nào khác? Có phải người Ai Cập cổ đã biết một công nghệ nào đó, thứ mà lịch sử đã chôn vùi? Câu hỏi này dẫn chúng ta đến một loạt giả thuyết gây tranh cãi mà tôi sẽ kể trong phần tiếp theo. Và tin tôi đi, càng đào sâu, bí ẩn này càng khiến bạn phải thốt lên. Không thể nào chỉ có sức người. Top 4, bằng chứng khảo cổ học và những phát hiện thực tế. Trong hàng thế kỷ, rất nhiều giả thuyết được đưa ra, nhưng khoa học luôn cần bằng chứng. Và quả thật, người ta đã tìm thấy một vài manh mối, dù chúng cũng đặt ra thêm nhiều câu hỏi mới. Năm 2013, tại cảng cổ Wadi Al-Jaf bên bờ Biển Đỏ, các nhà khảo cổ đã phát hiện một tập hợp giấy cói được cho là nhật ký công trường cổ xưa nhất thế giới. Nó thuộc về một viên quản lý tên là Merer, sống vào thời Pharaoh Khufu, tức vị vua đã xây đại kim tự tháp. Trong ghi chép, Merer mô tả việc huy động công nhân và vận chuyển những khối đá vôi từ mỏ đá Thura đến Giza bằng thuyền dọc theo sông Nile. Đây là bằng chứng rõ ràng rằng người Ai Cập cổ đã có tổ chức, có kế hoạch và biết sử dụng đường thủy để vận chuyển vật liệu. Nhưng đó mới chỉ là chặng đường đến chân kim tự tháp,
Còn việc nâng những khối đá hàng chục tấn lên cao gần 150 mét thì sao? Trên nhiều bức khắc cổ, ta thấy hình ảnh công nhân kéo những khối tượng hoặc phiến đá lớn. Có người đứng phía trước tưới nước xuống cát. Thí nghiệm hiện đại cho thấy chỉ cần tưới một lượng nước thích hợp, ma sát giữa khối đá và mặt cát giảm đi một nửa, giúp việc kéo trở nên khả thi. Điều này cho thấy người Ai Cập rất thông minh và thực dụng trong cách tận dụng tự nhiên. Ngoài ra, các nhà khảo cổ còn phát hiện ra những ngôi làng công nhân gần khu vực kim tự tháp. Họ sống, ăn uống, có tổ chức, thậm chí còn được chăm sóc y tế. Điều này bác bỏ quan điểm cũ cho rằng kim tự tháp được xây bằng sức lao động nô lệ. Thực tế, đây là những công nhân chuyên nghiệp, được tuyển chọn và tổ chức quy củ. Nhưng cho dù có nhật ký, có bức khắc, có bằng chứng về làng công nhân, thì vẫn có những khoảng trống lớn chưa thể lấp đầy. Tại sao những khối đá lớn nhất, nặng hàng chục tấn, lại được đặt chính xác trong lòng kim tự tháp mà không để lại dấu vết vận chuyển? Tại sao không có công cụ chuyên dụng nào được tìm thấy với đủ sức mạnh để xử lý khối đá granite siêu cứng? Một nhóm kỹ sư hiện đại từng thử tái dựng lại quá trình xây kim tự tháp bằng công cụ đồng, dây thừng và sức người. Kết quả là họ chỉ dựng được một phiên bản cao khoảng vài mét và mất hàng tháng trời. Vậy làm sao người xưa có thể nhân quy mô lên hàng trăm lần? Những bằng chứng khảo cổ học đã cho ta thấy người Ai Cập cổ không hề mọi dợ. Họ có tổ chức, có trí tuệ và có kỹ năng. Nhưng cũng chính những bằng chứng ấy lại càng làm nổi bật bí ẩn. Tại sao với tất cả những gì ta biết, vẫn chưa thể tái tạo được kỳ quan này bằng chính phương tiện ngày nay? Ở đây bí ẩn bắt đầu chuyển từ khảo cổ sang một lĩnh vực khác. Bí mật kiến trúc và độ chính xác gần như phi nhân loại của kim tự tháp. Và đó sẽ là điều chúng ta cùng khám phá trong phần tiếp theo. Top 3. Bí mật kiến trúc và độ chính xác thiên văn. Nếu chỉ nói rằng kim tự tháp là to lớn và đồ sộ, thì chưa đủ để hình dung về sự kỳ vĩ của nó. Điều làm giới khoa học phải choáng váng chính là độ chính xác đến mức khó tin. Hãy tưởng tượng, đại kim tự tháp có diện tích đáy hơn 13 mẫu Anh, tức bằng khoảng 8 sân bóng đá hiện đại. Thế nhưng, bốn cạnh của nó chỉ lệch nhau có 58mm, nghĩa là toàn bộ công trình khổng lồ ấy được căn chỉnh chính xác gần như tuyệt đối. Còn về hướng, kim tự tháp được xoay đúng theo bốn phương chính đông, tây, nam, bắc, với sai số chưa đến 5 độ, đến mức mà ngay cả khi dùng GPS và máy laser ngày nay, chúng ta cũng khó đạt được độ chính xác ấy trên một công trình khổng lồ như vậy. Câu hỏi đặt ra, làm thế nào mà một nền văn minh sống trong thời đại đồng thau, chưa có la bàn, chưa có kính thiên văn, lại có thể làm được điều này? Một số nhà nghiên cứu cho rằng người Ai Cập cổ đã sử dụng bóng mặt trời và các vì sao để căn chỉnh. Họ quan sát sao Bắc Cực, hoặc sử dụng hai ngôi sao trong chòm Ursa Major và Ursa Minor để vạch đường thẳng chính Bắc. Nhưng để biến những quan sát đó thành một công trình khổng lồ cao gần 150 mét, sai số gần bằng 0 thì gần như không tưởng. Chưa hết, khi nối các kim tự tháp chính ở Giza lại, ta thấy chúng thẳng hàng với 3 ngôi sao trong chòm Orion. Orion trong tín ngưỡng Ai Cập cổ đại chính là Osiris, vị thần cai quản thế giới bên kia. Liệu sự trùng hợp này chỉ là ngẫu nhiên, hay nó phản ánh một tri thức thiên văn mà ngày nay chúng ta còn chưa hiểu hết? Một giả thuyết khác cho rằng kim tự tháp không chỉ được xây để chôn cất vua chúa, mà còn là một cỗ máy vũ trụ nơi con người kết nối với thần linh và các vì sao. Đó cũng là lý do vì sao nhiều hành lang, phòng bên trong kim tự tháp được thiết kế thẳng hàng với những vì sao nhất định. Nếu bạn nghĩ rằng tất cả chỉ là sự tình cờ, thì hãy nhớ, những nền văn minh khác như Maya, Aztec ở nửa vòng trái đất cũng xây dựng kim tự tháp gắn liền với thiên văn. Có lẽ kiến thức về vũ trụ đã được con người cổ đại nắm giữ nhiều hơn chúng ta tưởng. Vậy kim tự tháp là gì? Một lăng mộ, một công trình thiên văn, hay là thứ gì đó còn lớn lao hơn nhiều? Câu trả lời có thể nằm ở giả thuyết tiếp theo. Giả thuyết về công nghệ thất truyền, một loại kỹ thuật bí mật mà người Ai Cập cổ đã dùng, nhưng nhân loại hiện đại đã đánh mất từ lâu. Top 2. Giả thuyết công nghệ thất truyền và những khám phá gây sốc. Có thể tất cả những điều bí ẩn quanh kim tự tháp xuất phát từ một sự thật. Người Ai Cập cổ đại từng sở hữu một loại công nghệ mà chúng ta ngày nay đã đánh mất. Một trong những giả thuyết gây nhiều tranh cãi nhất chính là giả thuyết geopolymer. Theo đó, thay vì chặt, đục và kéo từng khối đá khổng lồ, người Ai Cập đã dùng một loại hợp chất hóa học đặc biệt để đúc đá ngay tại chỗ. Một số nhà khoa học hiện đại cho rằng nhiều khối đá trong kim tự tháp có thành phần vi tinh thể giống hệt bê tông chứ không phải đá tự nhiên. Điều này nếu đúng, thì nghĩa là người Ai Cập đã phát minh ra bê tông trước chúng ta hơn 4 năm. Ngoài ra, còn có những câu chuyện ly kỳ về khả năng làm mềm đá. Một số truyền thuyết ở Nam Mỹ kể rằng người Inca có loại dung dịch làm đá trở nên mềm như đất sét.
Có học giả cho rằng người Ai Cập cũng có loại dung dịch tương tự. Liệu có thể nào, bằng cách nào đó, họ đã biết biến đá cứng thành vật liệu dễ tạo hình, rồi sau đó đông cứng trở lại? Nhưng công nghệ thất truyền không chỉ dừng lại ở đá. Một số giả thuyết khác tin rằng người Ai Cập đã có kỹ thuật cơ khí vượt xa thời đại. Hãy nhớ rằng trong kim tự tháp còn có những phiến đá granite nặng tới 70 tấn được đặt chính xác vào những hành lang hẹp ở độ cao hàng chục mét. Granite cứng đến mức ngay cả cưa thép hiện đại cũng khó cắt được dễ dàng. Vậy họ đã làm bằng cách nào? Có người cho rằng người Ai Cập từng có loại công cụ bằng hợp kim siêu cứng, nhưng đã thất truyền. Có người tin rằng họ biết dùng âm thanh, rung động để nâng và di chuyển vật thể, một công nghệ mà khoa học hiện đại mới chỉ bắt đầu nghiên cứu. Thậm chí, có học giả còn so sánh kim tự tháp với những công trình công nghệ cao khác trong lịch sử. Những bức tường khối đá khổng lồ ở Baalbek, những tượng đá Moai trên đảo Easter hay những công trình đá ghép khít ở Peru. Tất cả đều đặt ra cùng một câu hỏi: phải chăng đã từng tồn tại một loại công nghệ toàn cầu, được chia sẻ hoặc truyền lại cho nhiều nền văn minh cổ đại, nhưng sau đó biến mất? Nếu vậy, thì kim tự tháp không chỉ là thành tựu của Ai Cập, mà là một phần của bí mật nhân loại. Nhưng giả thuyết công nghệ thất truyền vẫn chưa phải là điều gây tranh cãi nhất, bởi còn có một giả thuyết khác, táo bạo và rùng rợn hơn, rằng người Ai Cập không hề xây kim tự tháp một mình. Top 1. Giả thuyết siêu nhiên, người ngoài hành tinh và bí ẩn chưa có lời giải. Có những giả thuyết khoa học nghe còn hợp lý, nhưng cũng có những giả thuyết khiến ta phải rùng mình. Một trong số đó là giả thuyết người ngoài hành tinh. Những người ủng hộ thuyết này cho rằng với công nghệ và kiến thức của Ai Cập 4.500 năm trước, gần như không thể xây dựng được kim tự tháp. Họ tin rằng một nền văn minh ngoài trái đất đã đến, truyền cho con người cổ đại công nghệ hoặc trực tiếp giúp xây dựng. Hãy thử để ý, kim tự tháp Giza gần như nằm chính xác trên vĩ tuyến 30 độ Bắc, trục Bắc Nam của nó, căn chỉnh gần như hoàn hảo, và khi nhìn từ không gian, nó giống như một điểm mốc trên bản đồ hành tinh. Có người tin rằng kim tự tháp chính là ngọn hải đăng vũ trụ, được xây để đánh dấu trái đất trong mắt các sinh vật ngoài hành tinh. Cũng có giả thuyết cho rằng kim tự tháp không phải là lăng mộ, mà là một cỗ máy năng lượng khổng lồ. Hình dáng kim tự tháp giống như một cấu trúc cộng hưởng, có khả năng thu và phát năng lượng từ vũ trụ. Thí nghiệm hiện đại cho thấy các kim tự tháp nhỏ bằng mô hình có thể tạo ra trường điện từ yếu bên trong. Nếu điều đó đúng, thì quy mô khổng lồ của đại kim tự tháp có thể từng phát ra năng lượng khủng khiếp. Thậm chí, có người cho rằng kim tự tháp còn là một dạng kho lưu trữ trí thức nhân loại, nơi giấu những bí mật mà con người chưa sẵn sàng tiếp nhận. Những căn phòng chưa mở bên trong có thể chứa những văn tự cổ, những công nghệ thất truyền hoặc những điều khiến lịch sử nhân loại phải viết lại. Nhưng không ai biết chắc. Và đó chính là điều làm nên sức hút của kim tự tháp. Sau hàng thế kỷ nghiên cứu, hàng ngàn cuốn sách, hàng triệu giờ khảo cổ, câu hỏi kim tự tháp Ai Cập được xây như thế nào vẫn chưa có câu trả lời cuối cùng. Có thể đó chỉ là thành quả của trí tuệ và sức lao động vĩ đại của người Ai Cập cổ đại. Có thể đó là dấu vết của một công nghệ đã mất, hoặc có thể đó là món quà từ một nền văn minh khác không thuộc về trái đất này. Dù câu trả lời là gì, kim tự tháp vẫn đứng đó, sừng sững giữa sa mạc, như một thách thức vĩnh hằng dành cho nhân loại. Và biết đâu, chính bạn hoặc thế hệ sau này sẽ là người tìm ra lời giải. Bạn tin vào giả thuyết nào? Công sức của hàng vạn công nhân Ai Cập cổ, một công nghệ đã thất truyền, hay bàn tay của một nền văn minh ngoài trái đất? Hãy để lại ý kiến của bạn. Và đừng quên theo dõi Chưa Giải Mã, bởi còn rất nhiều bí ẩn khác của lịch sử vẫn đang chờ được hé lộ.